Khói lửa bao trùm mặt trận Đông Âu, còi không kích vang liên hồi, Ukraine rung chuyển với hàng loạt vụ nổ trong đêm. Chưa dừng lại ở đó, Kiev còn đề phòng khả năng 120 tên lửa Nga ồ ạt xới tung đất nước vào ngày 23-24 tháng 2. Trong khi đó, phe Nga tố Ukraine dùng UAV tấn công Sevastopol, 2 chiếc bị bắn hạ. Ukraine được cho là tổn thất nặng nề do thiếu thiết bị ngụy trang cho binh lính. Anh vạch ra những lựa chọn hiếm hoi để ông Putin duy trì cuộc chiến ở Ukraine. Đáng chú ý, có phải Mỹ tỏ ý dè chừng lằn ranh đỏ Crimea mà Nga đặt ra? Trung Quốc tỏ ý sẵn sàng hỗ trợ tìm giải pháp chính trị cho Ukraine. Một số tin tức đáng chú ý khác, hacker Israel can thiệp bầu cử tại hơn 20 nước. Bộ Ngoại giao Mỹ tin rằng thủ lĩnh Al-Qaeda đang có mặt tại Iran. Cảnh báo tình trạng gián đoạn do đình công tại 7 sân bay lớn ở Đức. Tất cả sẽ gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế. Thưa quý vị, chiến sự ở Đông Âu căng thẳng đến nghẹt thở, các đòn tấn công khốc liệt vẫn liên tục thiêu đốt các mặt trận. Vào sáng sớm ngày 16 tháng 2 theo giờ địa phương, các cơ sở hạ tầng quan trọng ở vùng Lviv, phía tây Ukraine đã chìm trong khói lửa. Bên cạnh đó thì hàng loạt vụ nổ cũng được ghi nhận ở nhiều khu vực khác. TASS dẫn thông tin từ nhà lãnh đạo chính quyền khu vực Lviv Maksim Kozytsky cho biết trên Telegram, một cơ sở hạ tầng quan trọng đã bị tấn công sau khi còi báo động không kích vang lên ở vùng Lviv. Lính cứu hỏa đã nhanh chóng dập tắt đám cháy. Không chỉ Lviv, theo TASS, còi báo động phòng không cũng reo liên hồi ở nhiều khu vực khác trên khắp Ukraine suốt đêm 15 tháng 2 và rạng sáng 16 tháng 2 theo giờ địa phương. Truyền thông ghi nhận nhiều vụ nổ đã ghi nhận ở các vùng Dnipropetrovsk, Nikolaev, Odessa, Poltava, Kirovograd, Sumy và Cherkasy. Ngoài ra, chia sẻ trên kênh Soloviev Live TV, ông Vladimir Rogov, lãnh đạo phong trào Chúng ta cùng với nước Nga xác nhận ít nhất 6 vụ nổ đã xảy ra ở thành phố Zaporizhia mà Ukraine kiểm soát vào đầu ngày 16 tháng 2. Quân đội Ukraine cho biết chỉ trong đêm 15-16 tháng 2, Nga đã dội 36 tên lửa vào Ukraine. Hệ thống phòng không của Kiev đã bắn hạ 16 tên lửa trong số đó. Không quân Ukraine tuyên bố phá hủy 14 tên lửa hành trình KH-101, KH-555 và Kalib cùng 2 tên lửa dẫn đường KH-59. Thư ký Hội đồng Quốc phòng và An ninh Quốc gia Ukraine Oleksiy Danilov hôm 16 tháng 2 cảnh báo Nga đang chuẩn bị cho một cuộc tấn công tên lửa mới với quy mô lớn hơn nữa có thể bùng nổ vào ngày 23-24 tháng 2 sắp tới. Trang tin Ukrainska Pravda dẫn lời ông Danilov nói rằng Nga đang chuẩn bị và sẽ cố gắng tung đòn đánh mới với quy mô lớn hơn vào ngày 23-24 tháng 2 tới. Chúng ta phải bình tĩnh trước điều này và sẵn sàng chống lại đợt không kích dữ dội đó. Ông Danilov lưu ý Ukraine thừa hiểu cần phải chuẩn bị tâm lý cho khả năng 115 đến 120 tên lửa Nga ồ ạt dội xuống đất nước. Vị quan chức nhấn mạnh, Kiev sẽ lên kế hoạch đối phó với kịch bản đó ngay hôm nay. Cũng theo phía Kiev, quân đội Nga đã mất 690 binh sĩ, 1 máy bay trực thăng và 6 xe tăng chỉ trong vòng 24 giờ. Trong khi đó, lãnh đạo do Moscow hậu thuẫn ở thành phố Sevastopol thuộc bán đảo Crimea cho biết, lực lượng Nga đã cản phá một cuộc tấn công bằng máy bay không người lái của Ukraine ở Sevastopol. 2 chiếc UAV đã bị bắn hạ. Chia sẻ trên kênh Telegram, thống đốc Sevastopol Mikhail Razvojaev cho biết, Ukraine đã tiến hành một đợt tấn công mới bằng máy bay không người lái UAV. 2 chiếc đã bị hạ gục trên biển. Các lực lượng và phương tiện phòng không của phía Moscow đã nỗ lực đẩy lùi đòn oanh kích. Vị thống đốc thân Nga đã kêu gọi người dân bình tĩnh trước diễn biến trên. Được biết, Sevastopol là nơi đặt căn cứ chính của hạm đội Biển Đen. Theo TASS, trong những tháng gần đây, nơi này liên tục bị tấn công bằng máy bay không người lái, lần gần nhất là vào ngày 16 tháng 1. Khi đó, lực lượng phòng không Nga tuyên bố đã bắn hạ 10 UAV của Ukraine. Thưa quý vị, xung đột nảy lửa đang gây ra hàng loạt khó khăn cho cả quân đội Nga và Ukraine. Về phía Moscow, Viện Nghiên cứu Chiến tranh ISW, một tổ chức tư vấn có trụ sở tại Hoa Kỳ nhận định Moscow không có khả năng sửa chữa nhanh chóng các thiết bị quân sự bị hư hại trong vùng chiến sự. Truyền thông Ukraine Ukrinform dẫn thông tin từ Viện Nghiên cứu Chiến tranh cho biết việc Nga không thể tái tạo vật liệu đã qua sử dụng trong thời gian ngắn đã ngày càng hạn chế khả năng cơ giới hóa của quân đội nước này. ISW lưu ý rằng ít nhất 2/3 số xe tăng của Nga đã bị phá hủy hoặc hư hỏng khi tham chiến. Chiến dịch quân sự tốn kém ở nước láng giềng đã khiến Nga cạn kiệt đáng kể nguồn nhân lực và thiết bị dự trữ, vốn được chuẩn bị để duy trì một cuộc tấn công quy mô lớn ở miền đông Ukraine, Viện Chiến tranh phân tích. Ukrinform dẫn lời một số nhà phân tích chỉ ra việc phương Tây kịp thời cấp xe tăng và xe bọc thép cho Ukraine
càng cản trở khả năng Nga thúc đẩy xung đột cơ giới, tức sử dụng các phương tiện chiến đấu bọc thép trong xung đột hiện tại. Hơn nữa, Moscow cũng đang gặp khó khăn trong việc tái khởi động sản xuất quốc phòng trong thời gian ngắn. ISW lưu ý thêm Ukraine có khả năng tiếp tục nắm bắt cơ hội thúc đẩy các cuộc phản công quy mô lớn trong vài tháng tới. Tuy nhiên, điều đó phụ thuộc rất nhiều vào tốc độ và quy mô vũ khí mà phương Tây trang bị, nhất là xe tăng và thiết giáp. Trước đó, Ukrinform đưa tin, trước cuộc họp với Bộ trưởng Quốc phòng NATO và nhóm liên lạc quốc phòng Ukraine, Cao ủy đối ngoại EU Joseph Borrell cho biết không có dấu hiệu nào cho thấy Moscow có ý định chấm dứt chiến dịch quân sự tàn khốc ở Ukraine. EU và các đối tác NATO sẽ tiếp tục cung cấp mọi hỗ trợ cần thiết để giúp Ukraine chống lại sự tấn công dữ dội của Nga. Về phía Ukraine, cựu quan chức của Cộng hòa Nhân dân Luhansk tự xưng Andrei Marokko nói với TASS hôm 16 tháng 2 rằng các lực lượng vũ trang của Kiev đang thiếu thiết bị ngụy trang nghiêm trọng. Đó là lý do khiến quân đội nước này hứng chịu tổn thất nặng nề về binh lực. Cụ thể, ông Marokko nói rằng các đơn vị Ukraine ở tiền tuyến đối mặt nhiều khó khăn với vấn đề ngụy trang. Binh lính được cấp các thiết bị chất lượng thấp không thể sử dụng được, trong khi đó khung cảnh mùa đông cũng không thể giúp họ ngụy trang tốt. Vị cựu quan chức của phe ly khai lưu ý thêm, việc thiếu thiết bị ngụy trang khiến các quân nhân Ukraine dễ bị lộ và hứng đòn nhiều hơn. Tổn thất về người gia tăng là điều không thể tránh khỏi. Ông Marokko còn nói rằng, khi lính Ukraine yêu cầu chỉ huy phân bổ thêm thiết bị ngụy trang, cấp trên đã kêu gọi họ tự trang bị. Hiện Ukraine chưa đưa ra bình luận liên quan đến thông tin trên. Thưa quý vị, giữa lúc có nhiều dấu hiệu cho thấy là xung đột ở Ukraine đang lên đỉnh điểm, một quan chức Anh nhận định rằng Nga đang tổn thất vô cùng nặng nề. Do đó thì Tổng thống Vladimir Putin đã có rất ít lựa chọn để tiếp tục duy trì cuộc chiến. Ngoài ra cũng có khả năng ông chủ Điện Kremlin sẽ chọn cách rút quân và ngăn cản hàng nghìn công dân phải hy sinh. Hôm 16 tháng 2, truyền thông Ukraine Ukrinform đã đăng tải một số đánh giá của ông Yastop, cố vấn quân sự cấp cao của phái đoàn Vương quốc Anh tại OSCE. Cụ thể, trong bài phát biểu tại Diễn đàn Hợp tác An ninh ở Viên vào hôm 15 tháng 2, ông Stubb đã nhấn mạnh trong 2 tuần qua, Nga được cho là đã hứng chịu tỷ lệ thương vong cao nhất kể từ khi xung đột ở Ukraine nổ ra. Các nhà lãnh đạo quân đội Nga có khả năng đã triển khai phần lớn lực lượng dự bị trong đợt huy động một phần quân lính của mình. Theo quan chức Anh, ông Putin dường như đang có rất ít lựa chọn để có thể duy trì cuộc chiến. Một trong số đó là tiếp tục chiến đấu mạnh mẽ, dù điều này sẽ khiến lực lượng kiệt quệ. Hai là thu hẹp các mục tiêu đặt ra trong chiến dịch quân sự đặc biệt. Ba là tiếp tục huy động thêm quân. Mặt khác, ông Stubb chỉ ra Tổng thống Putin vẫn có thêm một lựa chọn khác, đó là kết thúc cuộc chiến ngay lập tức, rút toàn bộ lực lượng Nga ra khỏi lãnh thổ Ukraine. Khi đó, ông ấy sẽ chấm dứt việc hàng nghìn người dân Nga phải hy sinh một cách vô nghĩa. Bên cạnh các phân tích trên, các quan chức Anh vẫn nhấn mạnh rằng cung cấp cho Ukraine mọi hỗ trợ cần thiết để đánh đuổi lực lượng Nga vẫn là con đường nhanh nhất và duy nhất để chạm đến nền hòa bình một cách công bằng và lâu dài. Ông Stubb khẳng định Vương quốc Anh đang hợp tác với Ukraine để tái cấu trúc và xây dựng lực lượng phòng vệ trong dài hạn. London sẽ hỗ trợ Kiev trong nỗ lực giải phóng chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ. Trước đó, Phó đại diện thường trực của Ukraine tại các tổ chức quốc tế ở Viên, Natalia Kostenko cho biết giao tranh ở Volodya là một trong những trận chiến khó khăn nhất đối với lực lượng vũ trang Nga kể từ khi bùng nổ xung đột. Sau trận đánh, Nga đã mất gần như toàn bộ lữ đoàn bộ binh thủy quân lục chiến 5.000 người, cũng như ít nhất 130 đơn vị thiết bị quân sự, bao gồm 36 xe tăng, chỉ trong vòng một tuần. Trước đó có thông tin cho rằng chỉ riêng trong trận chiến Soledar, Nga đã mất nhiều binh sĩ hơn trong 2 cuộc chiến Chechnya. Thưa quý vị, trong suốt thời gian qua, Ukraine liên tục tuyên bố sẽ giành lại toàn bộ lãnh thổ được quốc tế công nhận, bao gồm bán đảo Crimea. Nói về việc có ủng hộ mục tiêu này của Kiev hay không, trong cuộc trao đổi với chuyên gia, Ngoại trưởng Antony Blinken lưu ý rằng Mỹ không tích cực khuyến khích Kiev giành lại Crimea. Mọi quyết định liên quan đều do một mình quốc gia Đông Âu này đưa ra. Trọng tâm của Washington hiện nay vẫn là yểm trợ Kiev trong cuộc chiến ở Donbass. Theo Sputnik, khi được hỏi liệu Mỹ có sẵn sàng hỗ trợ Ukraine thực hiện mục tiêu giành lại bán đảo Crimea mà Nga đang kiểm soát hay không, Ngoại trưởng Blinken nói rằng đó là lằn ranh đỏ đối với Tổng thống Vladimir Putin. Việc Mỹ ra tay hỗ trợ sẽ khiến Moscow đưa ra nhiều phản ứng dữ dội. Mặc dù các quan chức Mỹ và NATO liên tục tuyên bố Crimea là một phần của Ukraine, nhưng họ lại không tích cực phản đối việc Nga sáp nhập bán đảo này. Crimea đã trở thành một phần của Nga sau cuộc trưng cầu dân ý được tổ chức vào tháng 3 năm 2014, sau một cuộc đảo chính ở Ukraine. Kiev tiếp tục xem Crimea là lãnh thổ tạm thời bị chiếm đóng của mình. Lãnh đạo Nga đã nhiều lần tuyên bố cư dân Crimea đã bỏ phiếu thống nhất với Nga một cách dân chủ, phù hợp luật pháp quốc tế và hiến chương Liên Hợp Quốc. Tổng thống Putin nhấn mạnh, vấn đề Crimea đã khép lại. The Guardian dẫn thông tin từ văn phòng nhà lãnh đạo Pháp cho biết Tổng thống Emmanuel Macron và nhà ngoại giao hàng đầu của Trung Quốc Vương Nghị hôm 15 tháng 2 đã đồng ý cùng nhau nỗ lực hướng tới thúc đẩy hòa bình ở Ukraine. Hôm 15 tháng 2, nhà ngoại giao hàng đầu của Trung Quốc Vương Nghị đã hội đàm với Tổng thống Pháp Emmanuel Macron khi ông bắt đầu chuyến công du châu Âu.
Trong cuộc gặp, ông Macron tiếp tục bày tỏ rằng Trung Quốc là bên có thể hối thúc Nga sớm trở lại bàn đàm phán, do Bắc Kinh vốn là đồng minh quan trọng của Moscow và không lên án chiến dịch quân sự đặc biệt của nước này ở Ukraine. Bộ Ngoại giao Trung Quốc dẫn lời ông Vương Nghị nói rằng Bắc Kinh sẵn sàng hợp tác với cộng đồng quốc tế, bao gồm Pháp, để thúc đẩy một giải pháp chính trị cho xung đột ở Đông Âu và đạt được lệnh ngừng bắn sớm nhất có thể. Ông cũng bày tỏ Trung Quốc trân trọng vai trò của Pháp trong nỗ lực giải quyết cuộc khủng hoảng Đông Âu. Nhà ngoại giao nhấn mạnh Bắc Kinh có thái độ khách quan và vô tư trong vấn đề Ukraine. Nước này luôn cam kết thúc đẩy đàm phán hòa bình. Được biết, trong cuộc gặp vừa qua, ông Macron và ông Vương cũng đã trao đổi thảo luận về hậu quả mà xung đột Đông Âu gây ra đối với các quốc gia dễ bị tổn thương nhất, đặc biệt là trong vấn đề an ninh lương thực và tài chính. Điện Élysée cho biết cả ông Macron và ông Vương Nghị đều bày tỏ mục tiêu giống nhau là tích cực đóng góp cho hòa bình thế giới dựa trên cơ sở tuân theo luật pháp quốc tế, nhưng không nêu rõ đóng góp của mỗi quốc gia là gì. Giữa lúc còn tồn tại mâu thuẫn chung với phương Tây, quan hệ hợp tác giữa Nga và Trung Quốc vẫn tốt đẹp trong nhiều lĩnh vực. Đài RT cho hay Phó Thủ tướng Nga Alexander Novak cho biết là lượng khí đốt tự nhiên xuất khẩu từ Nga sang Trung Quốc thông qua dự án Sức mạnh vùng Siberia đã tăng lên mức kỷ lục là hơn 15 tỷ mét khối trong năm 2022. Theo bài viết của Phó Thủ tướng Nga hôm 13 tháng 2, nguồn cung khí đốt cho Trung Quốc đã tăng trưởng rất tích cực trong năm qua. Tỷ lệ tăng 48% là con số cao nhất trong lịch sử. Mặc dù vậy, ông Novak cũng lưu ý, xuất khẩu khí đốt của Nga đã giảm hơn 25% trong năm 2022 do các lệnh trừng phạt của EU và sự cố liên quan đến đường ống Nord Stream. Mặt khác, Phó Thủ tướng cho biết thêm, Nga nhận thấy tiềm năng đối với thị trường khí đốt ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương, nên nước này sẽ tăng cường cơ sở hạ tầng để đẩy mạnh xuất khẩu. Với mục đích này, tập đoàn Gazprom đang đẩy nhanh tiến độ xây dựng 2 đường ống dẫn ở khu vực Siberia, ông Novak cho biết thêm. Được biết, thời gian qua, Nga đã cung cấp khí đốt cho Trung Quốc thông qua dự án có tên gọi là Sức mạnh vùng Siberia. Dự án vẫn đang trong quá trình hoàn thiện sau khi được khởi công một phần vào tháng 12 năm 2019. Theo RT, đây là dự án cung cấp khí đốt đầu tiên của Nga cho Trung Quốc, gồm đường ống dài 3.000 km trên lãnh thổ của Nga và kéo dài hơn 5.000 km trên lãnh thổ Trung Quốc. Bắt đầu từ năm 2024, dự án khổng lồ này sẽ cung cấp cho Trung Quốc 38 tỷ mét khối mỗi năm, theo hợp đồng trị giá 400 tỷ đô la giữa tập đoàn Gazprom của Nga và tập đoàn dầu khí quốc gia Trung Quốc. Hai tập đoàn cũng đang xây dựng một đường ống dẫn khác dẫn đến Trung Quốc thông qua Mông Cổ. Sau khi hoàn thành, dự án thứ hai có thể cung cấp tới 50 tỷ mét khối khí đốt mỗi năm cho Trung Quốc. Chuyển sang những diễn biến căng thẳng khác, phát ngôn viên của Ủy ban Biên giới Quốc gia Belarus Anton Bychkovsky nói với TASS hôm 16 tháng 2 rằng Litva luôn tìm cách gia tăng căng thẳng ở biên giới với Minsk. Thông điệp trên được ông đưa ra sau khi Litva đơn phương quyết định chấm dứt thỏa thuận hợp tác, đảm bảo luồng giao thông xuyên biên giới giữa hai nước. Ông Bychkovsky đã nói rằng Litva đang làm gia tăng căng thẳng và khiến tình hình ở biên giới trở nên tồi tệ. Vị quan chức Belarus cũng lưu ý rằng vào tháng 1, chính phủ Litva đã quyết định hủy bỏ thỏa thuận năm 2006 liên quan đến các nguyên tắc hợp tác ổn định biên giới giữa hai nước. Theo ông Bychkovsky, với quyết định đơn phương hủy bỏ thỏa thuận, Litva đã có bước đi không thân thiện và không mang tính xây dựng. Điều đó có thể ảnh hưởng tiêu cực đến hoạt động giao thông xuyên biên giới. Vào giữa tháng 1, chính phủ Litva đã quyết định hủy bỏ thỏa thuận năm 2006 về các nguyên tắc hợp tác biên giới với Belarus. Bộ Nội vụ Litva cho rằng nước này khó có thể tiếp tục thực hiện thỏa thuận trong tương lai gần. Hôm 15 tháng 2, Ủy ban Biên giới Nhà nước Belarus cho biết đã được thông báo về quyết định đơn phương của Cơ quan Biên phòng Nhà nước Litva. Phía Litva được cho là không đưa ra lý do dẫn đến động thái chấm dứt hợp tác dựa trên văn bản ký ngày 4 tháng 11 năm 2019. Được biết, thỏa thuận nói trên quy định nỗ lực hợp tác của hai nước trong hoạt động giao thông xuyên biên giới, thúc đẩy trao đổi thông tin và tăng cường hỗ trợ lẫn nhau trong trường hợp xảy ra thiên tai và thảm họa nhân tạo. Reuters đưa tin hôm 16 tháng 2, Tổng thống Peru Dina Boluarte đã chỉ trích người đồng cấp Mexico Andrés Manuel López Obrador vì từ chối chuyển giao quyền lãnh đạo Liên minh Thái Bình Dương. Quan hệ không mấy nồng ấm giữa Mexico và Peru hiện nay được cho là xuất phát từ sự bất đồng quan điểm liên quan đến cựu lãnh đạo Peru Pedro Castillo hồi tháng 12 năm ngoái khi còn là Tổng thống. Ông Castillo có kế hoạch công du Mexico nhưng đã bị Quốc hội Peru cấm cản. Sau đó, ông bị luận tội do cáo buộc giải tán Quốc hội bất hợp pháp. Tổng thống Mexico López Obrador đã nói rằng việc hạ bệ ông Castillo là phi dân chủ và đã lên tiếng bảo vệ cựu lãnh đạo. Peru sau đó đã đáp trả bằng cách trục xuất đại sứ Mexico ở Lima. Cùng với Mexico, Colombia và Chile, Peru là một phần của Liên minh Thái Bình Dương, một cơ chế hội nhập kinh tế thương mại dựa trên sự chuyển dịch tự do hàng hóa và dịch vụ hướng tới các thị trường ở châu Á. Với hơn 230 triệu dân, liên minh này được đánh giá là nền kinh tế lớn thứ 8 thế giới, chiếm 41% tổng sản phẩm quốc nội của Mỹ Latin và Caribe. Mexico được cho là có kế hoạch bàn giao vị trí lãnh đạo Liên minh Thái Bình Dương cho Peru vào tháng 11 năm ngoái nhưng đã hủy bỏ dự định sau đó.
Phát biểu sau cuộc gặp với lãnh đạo một số đảng phái chính trị hôm 15 tháng 2, Tổng thống Peru Dina Boluarte đã nói rằng Mexico không muốn giao chức chủ tịch lâm thời của Liên minh Thái Bình Dương cho chúng tôi. Kể từ tháng 12, bà Boluarte đã đối mặt với làn sóng biểu tình khiến 60 người thiệt mạng. Nhiều người yêu cầu Tổng thống đương nhiệm từ chức, đóng cửa quốc hội và ban hành hiến pháp mới. Trong khi đó, ông Castillo đang bị tạm giam trước khi xét xử. Thưa quý vị, các nhà báo vừa phát hiện một cựu đặc nhiệm Israel đã chỉ huy một nhóm tin tặc can thiệp 30 lần vào các cuộc bầu cử ở hơn 20 quốc gia. Sputnik News hôm 16 tháng 2 đưa tin. Theo Sputnik News, đơn vị tin tặc được lãnh đạo bởi Tan Hanan, người có bí danh là Joke. Do đó, nhóm cũng có mật danh là đội quân của Joke. Phương thức hoạt động của nhóm là các nhà thầu Israel sẽ tiếp cận những khách hàng muốn gây ảnh hưởng đến giới truyền thông và công chúng. Sau đó, với một đội quân bot có số lượng lên tới hàng chục nghìn, nhóm tin tặc sẽ khai thác các lỗ hổng trên mạng xã hội, điều chỉnh các bot và tạo ra tin tức giả mạo. Được biết, nhóm này đã nhắm vào các cuộc bầu cử tại Anh, Mỹ, Canada, Đức, Thụy Sĩ, Mexico và một số quốc gia khác. Trong quá trình tìm hiểu, 3 nhà báo đã gặp người đứng đầu Hanan sau khi tự nhận là đại diện của một doanh nhân muốn tác động đến cuộc bầu cử ở một quốc gia châu Phi giấu tên. Sau nhiều cuộc hẹn trong khoảng 6 tháng vào năm 2022, 3 nhà báo biết được thông tin cá nhân mà nhóm tin tặc có thể khai thác gồm có ảnh cá nhân trên mạng xã hội, hồ sơ truyền thông trên mạng xã hội, tài khoản Amazon, tài khoản Airbnb và thông tin ví Bitcoin. Hanan cho biết nhóm đã tạo ra phần mềm đặc biệt có tên gọi là AIMS, có thể tạo tới 30.000 bot để thực hiện các hoạt động cung cấp thông tin sai lệch. Theo đó, có thể sử dụng hình đại diện của một người thuộc bất kỳ quốc tịch nào rồi ghép ảnh đó với những thông tin khác. Phần mềm này có thể sử dụng với bất kỳ ngôn ngữ nào và cũng được nhóm chào bán. Các nhà báo cũng được biết, nhóm tin tặc này bao gồm nhiều chuyên gia về tài chính, truyền thông xã hội, chiến dịch chính trị và chiến tranh tâm lý. Theo các nhà báo, chi phí cho dịch vụ can thiệp dao động từ 6 triệu đến 15 triệu euro được trả bằng tiền mặt hoặc tiền điện tử tùy trường hợp. Tuy nhiên, các nhà báo tuyên bố đã tìm thấy cái email từ nhóm Botnet cho thấy vào năm 2015, Hanan đã đề nghị công ty tư vấn Cambridge Analytica của Anh 160.000 đô la cho một chiến dịch kéo dài 8 tuần tại một quốc gia Mỹ Latin. Được biết, ngoài phần mềm AIMS, Hanan còn sử dụng máy viết blog, một hệ thống tự tạo ra các trang web để tạo ra những tin tức giả mạo. Thông tin khác liên quan đến Iran, phát biểu hôm 15 tháng 2, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Mỹ, ông Ned Price tin rằng thủ lĩnh Al-Qaeda Saif al-Adel đã quyết định đặt cơ sở hoạt động tại Iran. Theo Reuters, Hoa Kỳ đã trao thưởng 10 triệu đô la cho thông tin về Aden, người được cho là đứng đầu Ủy ban quân sự và là thành viên thuộc Hội đồng lãnh đạo của Al-Qaeda. Báo cáo mới đây của Liên Hợp Quốc cho biết Aden là cựu sĩ quan thuộc lực lượng đặc biệt của Ai Cập và hiện là thủ lĩnh của các nhóm chiến binh. Vào lúc này, Al-Qaeda chưa chính thức chỉ định người kế vị cho Ayman al-Zawahiri, người được cho là đã thiệt mạng trong một cuộc tấn công bằng tên lửa của Mỹ ở Kabul năm ngoái. Đây vốn là một đòn giáng mạnh vào tổ chức Al-Qaeda sau khi người sáng lập Osama Bin Laden bị sát hại vào năm 2011. Không giống như những người tiền nhiệm luôn nổi tiếng với các video được phát đi khắp thế giới nhằm đe dọa Mỹ, các chuyên gia cho rằng Aden đã lên kế hoạch cho các cuộc tấn công từ trong bóng tối. Nhân vật này đang biến Al-Qaeda thành nhóm chiến binh nguy hiểm nhất thế giới. Trong quá khứ, Aden đã bị tòa án Hoa Kỳ truy tố và buộc tội vào tháng 11 năm 1998 vì tham gia đánh chất nổ vào các đại sứ quán của Mỹ ở Tanzania và Kenya, khiến 224 thường dân thiệt mạng và làm bị thương hơn 5.000 người. Cho đến nay, chỉ có 3 bức ảnh về nhân vật này, trong đó có một ảnh đen trắng chụp chính diện từ danh sách truy nã của FBI. Theo các nhà điều tra của Mỹ, mọi người cũng biết rất ít về Aden. Nhân vật này được cho là đã tham gia huấn luyện và góp mặt trong một số hoạt động ở châu Phi, đồng thời có liên quan đến vụ sát hại nhà báo Hoa Kỳ Daniel Pearl ở Pakistan vào năm 2002. Theo Reuters, trong một thông điệp đăng trên Twitter hôm 15 tháng 2, phái đoàn Iran tại Liên Hợp Quốc đã lên tiếng phủ nhận sự có mặt của thủ lĩnh Aden ở quốc gia này. Chuyển sang một số tin tức xã hội đáng chú ý, theo Reuters, nhà điều hành sân bay lớn nhất của Đức mới đây cảnh báo là cuộc đình công dự kiến xảy ra tại 7 sân bay vào ngày 17 tháng 2 ở nước này sẽ gây ra gián đoạn lớn cho hoạt động hàng không và đẩy ngành du lịch vào cảnh hỗn loạn. Công đoàn Verdi của Đức hôm 15 tháng 2 đã kêu gọi nhân viên tại các sân bay Frankfurt, Munich, Stuttgart, Hamburg, Dortmund, Hanover và Bremen đình công 24 giờ do các nỗ lực thương lượng về tăng lương không đạt được tiến triển. Fraport, nhà điều hành sân bay Frankfurt, nơi đón hơn 48 triệu hành khách vào năm 2022 cho biết, vào ngày 17 tháng 2 năm 2023, hàng không sẽ đối mặt với tình trạng gián đoạn lớn, du khách nên tránh di chuyển bằng máy bay vào ngày hôm đó. Theo Verdi, cuộc đình công dự kiến sẽ đặc biệt ảnh hưởng đến du lịch nội địa. Do đó, công đoàn đã cảnh báo trước để hành khách tìm giải pháp thay thế. Đáng chú ý, cuộc đình công sắp tới cũng trùng với thời điểm bắt đầu Hội nghị An ninh Munich lần thứ 59, quy tụ hàng trăm đại biểu bao gồm một số nhà lãnh đạo trên toàn cầu. Sân bay Munich lớn thứ 2 của Đức cho biết các chuyến bay chở khách phổ thông vào ngày 17 tháng 2 sẽ bị đình chỉ. Tuy nhiên, những chuyến bay đặc biệt bao gồm phục vụ cho Hội nghị Munich sẽ không bị ảnh hưởng.
Phát ngôn viên của Hội nghị Munich cho biết, cuộc đình công sẽ ảnh hưởng đến lịch trình hội nghị, ban tổ chức đang nỗ lực giảm thiểu tác động đến sự kiện này. Theo Reuters, Công đoàn Verdi đang đàm phán tăng lương cho 3 nhóm lao động gồm nhân viên dịch vụ mặt đất, nhân sự khu vực công và nhân viên an ninh hàng không. Kể từ năm ngoái, các hãng hàng không trên khắp châu Âu đã phải đối mặt với tình trạng xung đột lao động, tức bất đồng giữa người lao động và người sử dụng lao động. Khi ngành du lịch phục hồi nhanh chóng, tình trạng thiếu nhân viên trở nên trầm trọng, đồng thời tác động từ tình trạng lạm phát cũng thúc đẩy người lao động muốn được trả lương mức cao hơn. Hôm 16 tháng 2, New Zealand đã tăng cường các nỗ lực phục hồi sau bão Gabrielle. Thiên tai đã khiến ít nhất 5 người thiệt mạng và 9.000 người phải sơ tán. Đây là cơn bão gây thiệt hại nặng nề nhất cho đảo quốc Thái Bình Dương trong nhiều thập kỷ. Cảnh quay từ trên cao do Reuters đăng tải cho thấy các tòa nhà thị trấn Warua, vịnh Hawke vẫn ngập trong nước lũ. Chính quyền đã sơ tán người dân bằng trực thăng. Cảnh sát New Zealand đang tìm hiểu vụ việc một người dân ở Gisborne được cho là đã bị lũ cuốn trôi. Cơ quan chức năng cũng ghi nhận 4 người khác thiệt mạng và nhiều nạn nhân bị mất tích. Được biết, bão Gabrielle đã quét qua New Zealand vào ngày 12 tháng 2 trước khi tiến xuống bờ biển phía đông của đảo Bắc, chia cắt toàn bộ thị trấn. Các nhà chức trách ước tính hơn 9.000 người dân đã phải sơ tán, khoảng 3.000 người sống trong những địa điểm trú ẩn tạm thời. Reuters đưa tin hôm 16 tháng 2, Vương quốc Anh cho biết là nước này đang cấp 2 giấy phép mới để tạo điều kiện cho các cơ quan viện trợ hoạt động ở Syria và tránh vi phạm các biện pháp trừng phạt nhắm vào chính phủ của Tổng thống Bashar al-Assad và những người ủng hộ. Tổng số người thiệt mạng do động đất ở Thổ Nhĩ Kỳ và Syria hồi tuần trước đã tăng lên trên 41.000. Hàng triệu người đang cần viện trợ nhân đạo, vô số người sống sót lâm vào cảnh màn trời chiếu đất giữa nền nhiệt đóng băng. Tại Syria, các nỗ lực cứu trợ đã bị ảnh hưởng đáng kể do nhiều năm chìm vào nội chiến, dẫn đến đất nước bị chia cắt. Chính phủ Anh cho biết các giấy phép tạm thời mới sẽ góp phần đẩy nhanh các hoạt động viện trợ một cách hiệu quả thay vì mất nhiều thời gian xin giấy phép cá nhân. Được biết, các giấy phép sẽ bảo vệ những tổ chức viện trợ cho phép họ hoạt động mà không lo vi phạm các lệnh trừng phạt mà Anh quốc đã áp lên Syria. Bộ trưởng Phát triển Quốc tế của nước Anh khẳng định các biện pháp trừng phạt của London không nhắm vào nỗ lực viện trợ nhân đạo, thực phẩm hay vật tư y tế. Chúng tôi nhận ra không phải lúc nào quy định cấp phép cho cá nhân cũng thực tế trong quá trình ứng phó với khủng hoảng. Trước đó, Anh đã công bố khoản viện trợ trị giá 25 triệu bảng Anh, tương đương 30 triệu đô la Mỹ, để hỗ trợ nỗ lực khắc phục hậu quả sau trận động đất kinh hoàng xảy ra ở Thổ Nhĩ Kỳ và Syria hôm 6 tháng 2. Thưa quý vị, Frank Heliker, chủ sở hữu của một đơn vị sản xuất trứng ở California, Mỹ, đã bày tỏ thất vọng khi giá mặt hàng này tăng cao. Chia sẻ với Reuters, ông cho biết là trang trại của ông và nhiều đơn vị khác trên toàn tiểu bang đang phải gồng gánh chi phí sản xuất ngất ngưởng do lạm phát. Chính những yếu tố này đã đẩy giá trứng tăng lên. Ông Heliker nói giá thức ăn chăn nuôi tăng gần gấp đôi, giá bao bì cũng tăng từ 25 đến 40%, nhiên liệu, nhân công cũng vậy, tất cả đều tăng giá. Vì vậy tình hình thật khó khăn, các cơ sở sản xuất phải nâng giá trứng để trang trải các chi phí đó. Theo ông, giá trứng sẽ giảm và nguồn cung thực phẩm này cũng sẽ ổn định hơn trong thời gian tới. Tình hình đã ổn hơn rất nhiều trang trại bị cúm gia cầm đã dần phục hồi số lượng gà, vịt đẻ trứng. Tình trạng thiếu hụt trứng ở San Diego đã cải thiện hơn, ông Heliker nói với Reuters. Tháng trước, một nhóm trang trại cho rằng Ủy ban Thương mại Liên bang FTC nên kiểm tra tình trạng giá trứng tăng cao, xem xét liệu các đơn vị phân phối trứng hàng đầu có đang đẩy giá hay không. Theo Cục Thống kê Lao động vào tháng 12 năm 2022, giá trứng đã tăng 138% so với một năm trước đó lên 4,25 đô la một tá. Bộ Nông nghiệp Hoa Kỳ USDA đã chỉ ra đợt bùng phát cúm gia cầm kỷ lục là nguyên nhân khiến giá tăng cao. Tuy nhiên, tổ chức Farm Action đã gửi thư cho Chủ tịch FTC Leonard Khan và yêu cầu cơ quan quản lý chống độc quyền của Mỹ nên kiểm tra mức lợi nhuận tại các công ty phân phối trứng hàng đầu. Theo ông Heliker, dịch cúm gia cầm bùng phát là vấn đề toàn cầu. Ông hy vọng có thể sớm ngăn chặn đợt dịch này. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.